Thưa quý vị và các bạn, Thanh Long 47 xin làm tiếp video mẹ khuyên con quyết từ bỏ chất độc hại ma túy. Mời các bạn đón xem bài thơ thứ nhất. Nhớ ngày xưa ru tiếng vẫn thôi nôi, con khôn lớn để mai rồi tiến bước. Một đời mẹ sao thiếu sâu hụt trước, con đủ đầy đừng bắt chước bạn hư. Xét ngang tay ôi sự thật giá như, theo bạn bè con nhàn tư bất chính. Chất độc hại giết đời con đã dính, nàng tiếng nâu làm bất tỉnh con người. Ôi con ơi, một sự nghiệp hồng tươi, hai dòng lệ ôi nụ cười mẹ mất. Đời thân thang con vướng vào ngõ chặt, lùi sao ra ôi sự thật phủ phàng. Sống an bình con tìm cách lầm than, đau khổ quá ôi đôi đàn mẫu tử. Đã 3 lần con tội đồ xét xử, đau quá con cái danh dự họ hàng. Bạn bè con một đời sống giàu sang, con lầm lỡ lệ hai hàng miệng đắng. Bỏ nghe con phải chiến thắng làm người, mẹ nhắm mắt mỉm cười con trung hiếu. Thưa quý vị và các bạn, một đời người đã hy sinh vì một đứa con giúp ruột đẻ ra, nhưng con đã bất hiếu, đã cai chất độc, nghiện ma túy. Khi còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn lên mắt mẹ nhé ai. Nhưng bạn đã làm cho mẹ đau cả một đời người mà nhắm mắt không còn. Xin các bạn hãy cố gắng dứt bỏ chất độc hại ma túy giết cả dòng họ, gia đình, bạn bè và chính chúng ta. Thanh Long 47 xin trình bày bài thơ thứ hai. Người gọi là ma giết đời con, sống đời đình miếu quá heo hon. Biết phải làm gì vì lẽ sống, dòng tộc đau buồn thẹn bể non. Hay tại nhà ta nay thiếu phước, hương tàn khói lạnh gạo không còn. Mẹ phải làm gì con bất hiếu, 2 bữa xin ăn mẹ héo mòn. Còn nhớ mẹ không ôi quý tử, ơn nghĩa sinh thành tối hơn son. Một kiếp làm người sao quá khó, mẹ đi con ở mát lòng con. Bức thư thứ 3, mẹ khuyên con nên dứt bỏ chất độc hại ma túy. Bức thư mẹ viết cho con, hãy mà khổ độc không còn mẹ đâu. Một đời bão táp biển sâu, mong con khôn lớn ngày sau nương nhờ. Thiếu trung con lại thờ, nghiện chất ma túy bây giờ khổ thân. Sự đời ơn nghĩa đông công, đứa con nghịch tử trả ân sinh thành. Con ơi sống biết phận danh, làm người tử tế phước dành cháu con. Con làm đời mẹ héo hon, ra đi u uất đầu non xó đường. Nén hương con đốt kêu thương, nếu con thương mẹ một đường cay nghe. Linh hồn mẹ sẽ chở che, một đời lầm lỡ bạn bè khinh khi. Làm người vạch rõ hướng đi, làm người phải biết những gì mẹ khuyên. Làm người
phải biết phúc duyên, làm người đừng để cửu huyền buồn đau. Vâng, thưa các bạn, đã 10 năm rồi, người cai nghiện ma túy, mẹ già còm cõi đi kiếm ăn qua ngày, vì tất cả những gì trong gia đình đều đốt theo chất độc hại ma túy, nên người mẹ kêu thương và buồn đã ra đi, để lại đứa con vẫn còn nghiện. Và lời thơ của mẹ xin đứa con quyết từ bỏ ma túy, chất độc hại để làm lại cuộc đời. Con hãy thương mẹ, thương dòng họ, xóm làng, thương chính bản thân mình. Hãy bỏ gấp chất độc hại, làm ảnh hưởng sức khỏe con người, ảnh hưởng một đời mẹ chắc góp nuôi con. Nhưng con không lời mẹ, vướng vào con đường nghiện ngập, làm đau thương, sầu bi, khốn khổ một đời mẹ. Mẹ ra đi mà không nhắm mắt, vậy con thương mẹ, quyết cai nghiện chất độc hại, để mẹ và cửu huyền thất tổ ngậm cười nên chín suối. Cố gắng lên con nhé, mẹ của con. Vâng, thưa các bạn, 3 video cảnh chích ma túy Thanh Long tự đóng vai, và những bài thơ Thanh Long cũng mạo muội tập làm để cho có xúc tích, và kêu gọi những bạn, những cháu đã lỡ gây vào chất cai nghiện ma túy nên cố gắng từ bỏ để làm lại cuộc đời chính mình, cho gia đình, xã hội, vợ con chúng ta. Vâng, thưa các bạn, xin các bạn một đăng ký và rung chuông để Thanh Long 47 làm tiếp video bố kêu gọi con cách từ bỏ ma túy. Đối với những người đã có thâm niên nghiện ma túy thì dường như việc cai nghiện đối với họ là một hy vọng xa vời. Tuy nhiên, ngày nay nghiện lâu năm hay ít ngày, việc cai nghiện cũng không khó như bạn nghĩ. Nếu sử dụng một loại thuốc cai nghiện có hiệu quả, cuộc chiến của lý trí. Rất nhiều người muốn cai nghiện ma túy để làm lại cuộc đời, nhưng lại không thể vượt qua được những cơn đau đớn vật vã khi ngưng thuốc sử dụng. Trong quá trình cai, họ có thể gặp các hội chứng cai như đau bao tử, quặn thắt, tiêu chảy, buồn nôn, đau lưng, tinh thần mệt mỏi, yếu ớt, dễ bực tức, nóng lạnh, bất thường và đổ mồ hôi nhiều. Tuy nhiên, đáng sợ nhất là cảm giác thèm thuốc. Khi đã lên cơn thèm, trong đầu người nghiện luôn có ý nghĩ phải có ma túy, muốn có nó như một nỗi thèm khát không thể chịu được. Cái cảm giác thèm thuốc đầy thôi thúc họ, khiến họ khó có thể kiểm soát lý trí. Nhiều người cai nghiện thường tự nhốt mình trong phòng, thậm chí xin làm video thứ 3 này, mẹ kêu gọi con cách từ bỏ ma túy, và video thứ 4 là bố kêu gọi con cách từ bỏ ma túy. Xin các bạn một đăng ký và rung chuông để Thanh Long có động lực làm tiếp những video